Sophie Bảo Trân xin kính chào quý vị đến với đài Little Sài Gòn TV với chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Kính thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen đã có hơn 30 năm kinh nghiệm với luật chuyên về luật bồi thường tai nạn lao động, đó là Workers' Comp, luật an sinh xã hội SSI cũng như là SSDI, đó là Social Security, và luật hình sự, đó là Criminal Law, và luật thương tích cá nhân, đó là Personal Injury. Với những kinh nghiệm dày dặn hơn 30 năm, luật sư Norman J. Homen đã từng đem đến cho thân chủ kết quả được bồi thường đến mức tối đa. Và kính thưa quý vị, văn phòng luật sư Norman J. Homen tọa lạc tại 2 địa điểm. Tại Garden Grove là địa chỉ là 13252 Garden Grove Boulevard, phòng 222. Số phone là 714 930 2357. Và văn phòng tại El Monte là tại địa điểm 11100 Valley Boulevard, phòng 227, số phone là 626 582 8260. Và đặc biệt là ông luật sư Norman J. Homen có thông dịch viên Việt Nam. Và kính thưa quý vị, ngay tại bây giờ quý vị có thể gọi vào đài Little Sài Gòn TV tại số phone là 714 893 3264 và luật sư sẽ trả lời cho từng trường hợp của quý vị, và quý vị có thể đặt những câu hỏi liên quan đến luật bồi thường tai nạn lao động trong sở làm, an sinh xã hội SSDI và SSI, luật hình sự, luật thương tích cá nhân, đó là Personal Injury. Và đầu tiên, Sophie Bảo Trân xin kính chào luật sư Norman J. Homen, một luật sư rất thân quen với cộng đồng của chúng ta. Hello, how are you doing today? Great to be here again this evening. Thank you very much. Of course. Now, I'm so glad that you are able to make it here to our studio tonight, especially since we have a beautiful full moon outside. Yes, Happy Moon Festival today. Yes, thank you very much. Vâng, thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen nói là chúc mừng Tết Trung Thu cho quý vị. Really quickly, Sure. can you say chúc mừng Tết Trung Thu? Tết Trung Mung? Tết Trung Thu. Tum. Yeah, yes. good Okay, job. got it. Thank you. Okay, so today, I know that a lot of audience members are very interested in SSI, SSDI, Social Security, and me myself, I would like to learn a little bit more about it so that I can Sure. help my family members apply. Can you tell us, first of all, what is SSI, SSDI? Sure. SSI and SSD are basically the same thing. The only difference between the two is that it's the type of benefits you actually receive in the mail, the money you receive. Social Security disability is basically money that you're receiving because of you paid into it. It's basically you're getting your Social Security retirement early. That's all it really is. SSI money is money that's paid in for people that have not worked, who have no money, who are poor. And it's like a welfare program, but who cannot work, and the government knows that you can't work, so they just give you money even though you never paid into the system. Ok, vâng thưa quý vị, Bảo Trân hỏi là Bảo Trân rất là thắc mắc về Social Security, đó là an sinh xã hội, và theo cá nhân của Bảo Trân thì Bảo Trân cũng muốn biết thêm, vì để cho Bảo Trân mới giúp được cho gia đình hay là họ hàng trong gia đình nộp đơn, cho nên là đầu tiên Bảo Trân hỏi là SSI và SSDI là gì. Ông luật sư Norman J. Homen nói rằng là SSI cũng như là SSDI thì cũng hơi giống nhau, nhưng mà nó khác là cái loại tiền, lợi phúc mà đưa ra. Chẳng hạn như là đầu tiên là SSDI là một cái an sinh xã hội mà cho những người tàn tật, và đây là như là một cái disability benefit, là phúc lợi tàn tật, và đây là một cái tiền mà mình được sau khi mình đã giống như là trả tiền vào, và bây giờ mình chỉ nhận cái tiền đó lại thôi. Và còn SSI là cho những người mà không phải là không đi làm, mà người đó cũng là như là người nghèo, và chính phủ thấy rõ điều đó, và đây là cũng như là một cái tiền cấp dưỡng cho cộng đồng vậy đó. Cool. So how can someone apply for SSDI or SSI, and when can they? Is it like right when they turn 65, or like when should they? Sure. It's you can apply anytime you're disabled, anytime that you can't work anymore. Now, the government does put
kind of a restriction on it, showing that you have to be able to prove that you can't work for more than a year. You're going to be disabled for more than 1 year. And so that's sometimes very difficult to prove. So usually what I tell most clients is to wait till closer to being out of work for 1 full year and then applying. The reason is that most doctors will not say that you're going to be out of work for a year. They will say that you'll be out of work you can't work for at least 3 months, or maybe even sometimes 6 months. But 90% of the doctors won't say that you're going to be not be able to work for more than 1 year. Ok, vâng thưa quý vị, Bảo Trân hỏi là lúc nào thì những người nên đăng ký hay là ghi danh cho những phúc lợi của SSDI, thì luật sư Norman J. Homen nói rằng là thì tùy theo nếu mà mình bị tàn tật thì mình có thể ghi danh và nộp đơn bất cứ lúc nào cũng được, nhưng mà chính phủ bắt buộc là mình phải chứng minh là mình không có làm việc được hơn 1 năm. Và thường thì luật sư Norman J. Homen nói là đây là một cái điều cũng rất là khó, cho nên là ông thường khuyên những người thân chủ của ông là nên đợi tới khi nào mà mình đã không làm việc tới khoảng gần 1 năm thì mình hãy nộp đơn vào, tại vì cái điều đó cũng rất là khó chứng minh. Vì thường những người bác sĩ không bao giờ sẽ nói là người này không có làm việc cho hơn 1 năm được. Thường họ chỉ nói là người này không có thể làm việc cho khoảng 3-4 tháng, từ 3 tới 6 tháng thôi. Cho nên là nếu mà quý vị muốn nộp đơn cho SSDI thì quý vị nên đợi tới gần 1 năm thì quý vị hãy nộp đơn. Alright, and what about for SSI? SSI is the same thing. It basically does take the same. You have to be out for more than a year, or you have to be able to prove that you're going to be out for more than a year. And again, I advise people to wait till closer to the end of the year to get SSI benefits. The only thing nice about SSI benefits is that it starts 30 days when you get your retroactive benefits. When they do retroactive your benefits, they will retroactive benefits 30 days from the date you actually apply. Where Social Security is six months from the date of the time that you've been determined disabled. So there's a 6-month waiting period in Social Security disability benefits. Okay, I see. Vâng thưa quý vị, Bảo Trân hỏi và còn SSI thì sao? Thì ông nói là cũng như vậy, là mình phải chứng minh là trong 1 năm mình không có thể làm việc được hơn 1 năm. Và như là ông nói với SSDI thì ông khuyên là mình nên đợi tới cuối cái năm đó thì mình hãy nộp đơn. Nhưng mà cái khác biệt là sau khi mình nộp đơn thì có thể là sau cái 30 ngày thời gian đó thì mình sẽ nhận được tiền cấp dưỡng phúc lợi, và với cái tiền disability benefit đó là cái SSDI thì mình phải đợi 6 tháng. Now, earlier you said retroactive benefits. Now that is a new term for me. Can you tell the audience what you mean by retroactive benefits? Sure. Social Security will pay you if you file your SSI application or an SSI application. They will pay you back to the day you actually apply. Social Security disability will actually pay you all the way back from the date you can prove that you were actually disabled. So you can file your case today, but if you can you go back and say, well, actually, I stopped working 3 years ago because I was disabled, and I have a medical report to prove it. You submit it in Social Security. They look at your medical reports back a year ago or 2 years ago, and they say, sure, yeah, you were disabled back then when you stopped working. And then they'll retroactive your payments all the way back until 2 years back, even though you didn't apply. SSI is a little different. It's from the date you apply. Okay. Okay. All right. You got it? You understand that? That's really interesting. Vâng thưa quý vị, Bảo Trân nghe ông luật sư Norman J. Homen nói chữ retroactive benefits. Bảo Trân thấy là cái câu này cũng rất là lạ và mới đối với Bảo Trân, và Bảo Trân nghĩ rằng là chắc
quý khán thính giả thì cũng chưa chắc là hiểu câu này, cho nên là Bảo Trân hỏi lại. Thì ông nói rằng là khi mà quý vị nộp đơn vào cho SSDI, đó là Disability Benefit, đó là phúc lợi cho những người tàn tật, thì quý vị sẽ được trả tiền lại từ cái lúc mà quý vị bị tàn tật. Còn ngược lại đó thì với cái SSI thì quý vị chỉ được cái tiền từ lúc mà quý vị nộp đơn thôi. Cho nên là hai cái khác nhau là SSI là từ lúc quý vị nộp đơn, còn SSDI là có thể là trả tiền cho quý vị trước, quẹo lại tới quay lại tới 3 năm, tới 1-2 năm thì tùy theo cái lúc mà quý vị bị tàn tật. Wow, that's really interesting. So, if someone became disabled and they would like to apply for this, do they need a lawyer, or can they do this on their own? Okay, that's a good question, and very good question. Social Security does make it easy to apply. I mean, I'm not going to say they don't. They have different ways you can apply. You can go down to the office and apply there. You can go online and apply on the internet, or you can do, a lot of times you can do it on the phone and apply for Social Security benefits. The difference with a law office is they'll watch for errors that you could make. And two different sections. In SSI, the biggest error people make is that they don't, if they're living with their relatives, either maybe a parent's living with their children, or maybe vice versa, it's a child living, an older child living with their parents, they will put down that their parents are for a child, parents are supporting them, or the reverse, the parent will put down that their children are supporting them. That's a big mistake, because if their room and board is being paid by another person, Social Security will reduce their SSI benefits. Okay, that's once you interpret that, and I'll show you the other mistake. Thank you, so I don't have to remember too much. Okay. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân hỏi là khi mà ghi danh nộp hồ sơ cho xin an sinh xã hội đó thì điều đó thật sự ra là người cá nhân có thể làm được không, hay là cần người luật sư? Thì ông nói là câu hỏi của Bảo Trân rất là tốt, và nói rằng là để mà có nộp đơn cho an sinh xã hội cũng thật sự ra là nói rất là dễ. Ông không có giấu giếm cái gì cả. Quý vị có những phương tiện khác nhau, như là quý vị có thể đến văn phòng, hoặc là lên trang mạng, hoặc là qua điện thoại cũng được. Nhưng mà cái khác biệt với có một cái sự hỗ trợ của một cái văn phòng luật sư đó, thì văn phòng luật sư sẽ giúp cho quý vị cản trở những cái vấn đề mà sai lầm trong những cái hồ sơ, như là trong cái vấn đề mà SSI là một cái vấn đề là lỗi lầm mà lớn nhất là thường nếu mà người đó sống với gia đình họ hàng từ có thể là người lớn tuổi hơn, hay là người con cái của mình, thì tùy theo có thể là trên hồ sơ thì họ sẽ nói là có người phụ huynh của mình lại cấp dưỡng cho mình, hay là hỗ trợ cho mình, hoặc là mình có thể khai là đứa con của mình hỗ trợ cho mình. Thì đó là một cái sai lầm rất là lớn, tại vì nếu mà quý vị có chỗ ăn ở đó và có người cung cấp rồi, thì quý vị không có thể xin được SSI. Okay, SSD is a little different in that you have to be. What were we talking about? I'm sorry. Was this? Room and board. Room and board. Okay, yeah. The SSD, you don't have to worry about that at all. Okay, but you do need to worry about what your prior job was. That makes a big difference, because people have worked, and some people underestimate their job. They forget about what they actually did. Like, for example, they'll be like putting parts together, or like assembly line, and they may say, well, I don't lift very much. I only lift maybe 10 pounds at the most.
but they forget that they had to pick up all those parts at the end of the day and that they built and put them away. And that box may have weighed 20, 30 pounds when they picked it up and put it away. If they underestimate the weight that they lift, it could make the difference between them losing or winning their case. I see. Vâng thưa quý vị, và nói về SSDI là an sinh xã hội lợi phúc tàn tật, thì có nhiều cái lỗi mà thường người ta quên là khi mà họ nghĩ tới những cái công việc mà làm trước đây thì họ không có đo lường đúng cái việc làm của mình, như là chẳng hạn là họ làm ở trong một cái sở làm và họ phải xếp đồ hay vân vân đó, thì họ không có nghĩ là việc của họ làm nặng nề, nhưng mà họ có thể là quên là họ có khiêng đồ rất là nặng và có nhiều điều mà họ có thể làm nhưng mà không có bỏ ở trong hồ sơ. And by the way, people, if you there's a phone number, call. Sometimes I get tired of listening to myself talk sometimes, so please call if you have questions. Dạ vâng, luật sư Norman J. Homen nói là nếu mà quý vị có bất cứ những câu hỏi gì liên quan tới SSI hoặc là SSDI, những mà điều mà ông đang nói, thì quý vị có thể gọi vào số 714-893-3264 để hỏi luật sư Norman J. Homen trực tiếp những câu hỏi, và quý vị cũng có thể hỏi những câu hỏi liên quan đến personal injury và an sinh xã hội, bồi thường tai nạn lao động. Now, earlier you talked a little bit about SSDI. Now, that kind of relates to workers' comp, does it? Yes. A lot of times, a lot of my employees are usually they're older. A lot of them are older. A lot of them have a hard time once they get injured at work. It's harder for them to go back and find another job. And so usually what we'll do is we'll try to push those into Social Security disability, and that's how Social Security and workers' comp work together. And you have to, and it's important too, because you have to send them to the right doctors. If you know the case is going to be a Social Security disability case or going to end that one, they need to go to the right doctors. And then when this case settles, they need to do the settlement in order to protect the Social Security disability benefit at the end of the case. If they don't, Social Security will go and take their money back away from them. Oh, they Trust can do me. that? Oh yes, and they are very. I'm seeing them more and more aggressive with this. This is over the last few years. Before I didn't even. Sometimes I thought I was doing these protection things for no reason, because I didn't even hear from Social Security. And all of a sudden now, Social Security is pounding on my clients' doors when they know there's a workers' comp case, wanting those settlement documents and wanting to know what was said in the settlement documents. Oh, okay. So it's really, really important today to make sure that the settlement in the workers' comp case protects your Social Security disability payments. Ok, vâng thưa quý vị, Bảo Trân thắc mắc vì khi mà nói về SSDI là đó là an sinh xã hội cho những người tàn tật, thì điều này có liên quan đến cái workers comp là bồi thường tai nạn lao động. Thì ông nói là vâng có, và có nhiều lúc thì ông làm việc với những người cũng như là lớn tuổi hơn và khó tìm những công việc, cho nên là họ lại nộp đơn cho cả hai. Mà ông nói rằng là khi mà mình có những cái mình xin những cái bồi thường tai nạn lao động thì cái luật bồi thường đó thì nó phải bảo vệ cho cái SSDI của mình. Tại vì thật sự ra là có những cái trường hợp mà Bộ An sinh xã hội đã lấy tiền lại, thu hồi tiền lại, gõ cửa, và một cách bất ngờ Bảo Trân chưa từng nghe có một cái chuyện như vậy, nhưng mà ông luật sư Norman J. Homen nói có. Oh, sorry, I think I just missed the phone call. Bảo Trân xin lỗi quý vị, tại vì Bảo Trân lo làm thông dịch viên quá, cho nên là có người gọi vào và Bảo Trân không thấy đèn đỏ này nó chớp lên, cho nên là Bảo Trân xin mời quý vị gọi vào một lần nữa. I said that I was too busy being an interpreter that I might have missed the phone call. Oh, don't worry about it. All right, so earlier you said the workers' comp
needs to protect the SSDI? Like how can it protect? Okay, well, Social Security has this crazy kind of weird rule that we can use to help you. They basically don't really understand workers' compensation in California. I think because they're clear on the other side of the country, and so and California's got these little weird rules that they don't really understand. So what they basically allow us to do is pretend that the permanent disability, your compensation, is spread out over your lifetime. Now, honestly, that's not how it works in California, but that's how Social Security believes it does. So what we do is we take your compensation and we spread it out over your lifetime. And as long as that little payment spread out over your lifetime doesn't exceed your 80% of the your combined with your Social Security disability benefit, those two benefits don't exceed 80% of what you made, then Social Security won't touch it. Oh, so we just pretend, and we put it in documentation, and we show how it's done, and they agree to that. Okay. It's a strange thing, and someday maybe Social Security is going to wake up, but for right now they allow that. Okay. Vâng, thưa quý vị, bạn Trân nói là khi mà ông nói rằng là cái bồi thường tai nạn trong sở làm nó phải bảo vệ cho cái tiền cho cái an sinh xã hội của mình, SSI, thì bạn Trân nói là cái ý nghĩa đó là như thế nào, bạn Trân không hiểu. Thì ông nói rằng là thì bây giờ mình phải giả bộ như là cái tiền mà mình nhận được từ cái workers comp, đó là tiền bồi thường tai nạn lao động, thì cái tiền đó nó chia ra cho suốt cả đời của mình, vì SSI thì không có hiểu lắm về cái luật. Okay, someone call. Sure. Okay, I won't miss it this time. Hello, dạ xin chào, đây là chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Vâng, tôi có muốn có câu hỏi với luật sư. Dạ vâng, dạ xin mời chú. Cái thứ nhất là tôi 64 tuổi mà tôi có nhận chương trình SSI với SSEF, thì tháng vừa rồi tôi có về Việt Nam còn lễ, tức là 28 ngày. Trên cơ quan mà SSI họ Xin lỗi, chú nói câu vừa rồi được không? Tại vì hình như bị rè. Dạ. Và điều thứ nhì đấy, họ lại hỏi là tôi trả tiền cái vé máy bay bằng cái gì, và họ đòi cái receipt, cái đó nghĩa là làm sao? Dạ. Tại sao họ lại hỏi cái vấn đề tôi mua vé máy bay bằng cái gì? Yeah, vâng. Okay, so he said, first of all, he is 64 years of age and he has SSI and SSA. And last month he went to Vietnam for 28 days. And a official from SSI asked him how did he pay for the airplane tickets. They wanted the receipts. And so he asked why. Why is this happening? Okay, because SSI only allows you to have, as a person, only allows to have you as an individual $2,000 of income or resources at one time. So you only have like $2,000 of money in the bank or some type of income from a non-working source. Or if you're married, they only allow you to have $3,000. So if you're going to Vietnam and you're paying $2,000 for a ticket, how did you get that ticket? Now, I don't really understand why Social Security is asking that question, because you can be giving that ticket by somebody else. Like your children can buy you a ticket to go to Vietnam, and that's not against the rules. Once you interpret that, and then I'll finish up a little bit. Okay.
Alright, vâng thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen nói là thường á, là SSI là an sinh xã hội chỉ cho phép mình có 2.000 đồng tiền thu nhập hay là tiền trong tài khoản, vân vân, hoặc là nếu mà mình có lập gia đình rồi có người vợ hay người chồng thì quý vị có thể có được 3.000 đồng. Và cái vấn đề mà mua một cái vé đi Việt Nam thì có thể là SSI thắc mắc là tại sao có thể là một cái vé là 2.000 đồng hay gì đó, thì ông cũng không biết tại sao SSI lại thắc mắc về cái điều đó, tại vì thật sự ra là có thể là có người con hay là người trong gia đình tặng cái vé này thì cũng được, thì đó không phải là một cái vấn đề. So the best thing to do is just show them where the money came from. It came from your parents, or it came from somebody else. That's how you got the income, or they bought you the ticket. And then this goes to for other people. If don't let people give you money, cash. That would be bad if you're on SSI. Always get it in a tangible object, like a plane ticket, a TV, a cable bill paid. Don't ever take it in cash, because Social Security looks at your cash, what you have, and your resources. And if you ever exceed those resources, they will take away your SSI benefits. Dạ vâng. Vâng thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen nói là cái điều tốt nhất nên làm là chứng minh cho cái cơ quan an sinh xã hội cái tiền đó đến từ đâu, ai cho cái món quà mà vé máy bay đó, ai trả tiền, có thể là đó là món quà của đứa con hay là gia đình, họ hàng, vân vân. Và điều mà ông muốn nhắc nhở cho rất là nhiều người là nếu mà mình đang được an sinh xã hội SSI thì mình đừng có nên nhận tiền mặt, và nếu mà mình muốn thì mình có thể nhận quà được, đó là có thể là mình nhận vé hay là mình có một cái có gì đó mình trong tương lai mình có thể chứng minh được những cái đồ giống như là theo thể chất, tangible objects. Và tại vì thường nếu mà SSI thấy là trong cái tài khoản của mình có hơn 2.000 đồng hay 3.000 đồng thì đó là một cái điều thắc mắc. Okay, there's a person calling. Did I do it right? Hello, đây là chương trình văn phòng luật sư với Norman J. Homen. Hello. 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 Tôi muốn gọi hỏi với luật sư ạ. Dạ vâng, xin mời. Dạ. Vâng, bà Trân xin nhắc mọi người đang xem bên nhà thì lúc mà gọi vào nhớ đứng xa TV hoặc là vặn tiếng nhỏ xuống và nghe trực tiếp trong phone. Dạ thưa mời. Okay, rồi, dạ. Rồi. Hello. Hello, dạ Yes. mời, xin mời đặt câu hỏi ạ. Dạ, tôi muốn hỏi là tại tôi cũng có cái case ở văn phòng luật sư, thì ví dụ như bảo hiểm nó nói nó chịu đền như vậy, thì cái tiền mà worker á, nó cái bên social nó có lấy lại của 2 năm của worker không hả? Okay, let me see if I got this right. So he has a question that he has been working with a lawyer's office, a law firm, and that the insurance has agreed to give the money for the workers' comp. But does that take away from the Social Security that he's had these previous years? Yes, that could be a problem. If, let's say he got Social Security disability for a period of time, and all of a sudden workers' comp is now going to reimburse him for a certain period of time. Mm-hmm. That will cause what they call Social Security will find out about that and cause that as being overpayment, and then they're going to want their money back. You want to try to settle the workers' comp case in a way in which you make up these magical numbers that don't really make sense to anybody, and they're not for a certain. What I mean by magical number making sense to anybody is they don't pay for a certain period of time. If they do that, then it's going to be a problem for you later on. So you don't want any paperwork showing that payment is for a certain period of time while you're disabled. I see.
Vâng thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen nói là vâng, đây có thể là một vấn đề. Khi mà mình nhận được tiền SSDI thì và sau đó nếu mà mình nhận được cái workers comp, đó là tiền bồi thường tai nạn lao động, thì có thể là SSDI có thể nhìn vào cái số này và thấy là đây là bị trả tiền hơi bị lố, overpayment là hơi bị lố rồi, và có thể là họ sẽ đòi tiền lại. Và cho nên là ông khuyên rằng là cái điều quan trọng là khi mà mình đang điều đình về cái việc workers comp là bồi thường lao động tại sở làm, thì mình phải nhìn vào cái con số là chắc mình phải quy định con số nào mà nó không có làm cho thấy rằng là nó hơi nhiều quá. Vâng thưa quý vị, Bảo Trân rất tiếc là bây giờ trên đường dây thì cũng có vài người gọi vào, nhưng mà thời lượng có hạn. Bảo Trân cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay với luật sư Norman J. Homen. Thank you so much for your time today. Well, thank you. I know that's a covered thing. Maybe we'll talk about that next month. Okay? Yeah, Thank vâng you. thưa quý vị. Bảo Trân, nếu mà quý vị chưa được có những câu hỏi của mình được thỏa đáng với luật sư Norman J. Homen thì quý vị có thể gọi vào văn phòng của luật sư Norman J. Homen. Có 2 địa điểm, một địa điểm tại Garden Grove, số phone là 714-930-2357 và số phone tại El Monte là 626-582-8260. Một lần nữa, cảm ơn luật sư Norman J. Homen đã đến với đài ngày hôm nay, và Bảo Trân xin kính chào quý vị. Hẹn gặp lại quý vị vào mỗi thứ năm, lần thứ 3 của mỗi tháng. Một lần nữa xin kính chào quý vị đến với chương trình Luật Pháp với luật sư Norman J. Homen.